Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Các nhà nghiên cứu đã dựa trên danh sách các tiêu chí cho sự tồn tại của sự sống để xác định được tổng cộng 24 hành tinh có thể sinh sống được trong tổng số 4.500 hành tinh có thể có sự sống đã biết. Theo các nhà nghiên cứu, phát hiện ra có tổng cộng 24 hành tinh siêu phù hợp cho sự sống, có thể có các điều kiện sinh sống thích hợp hơn Trái Đất, cũng như các ngôi sao của chúng tốt hơn cả Mặt Trời. Theo nghiên cứu do Đại học bang Washington đứng đầu, xác định các hành tinh này đã tồn tại lâu đời hơn, lớn hơn một chút, ấm hơn và ẩm ướt hơn Trái Đất. Họ nói thêm rằng, sự sống có thể phát triển dễ dàng hơn trên các hành tinh quay quanh các ngôi sao đang thay đổi, có tuổi thọ lớn hơn Mặt Trời với tốc độ chậm hơn. 24 hành tinh này được xác định đều cách xa hơn Trái Đất 100 năm ánh sáng, điều đó có nghĩa là rất khó để nhìn thấy chúng ở cự ly gần được. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đã nói rằng những phát hiện này có thể hỗ trợ cho việc tìm kiếm thông tin cho các nhà khoa học quan sát bằng kính thiên văn trong tương lai. Theo giáo sư Dick Schulze-Marcus, một trong những nhà nghiên cứu hàng đầu tại Đại học bang Washington, tác giả chính của nghiên cứu cho biết, chúng tôi sẽ có thêm thông tin khi những chiếc kính viễn vọng không gian sắp ra mắt trong thời gian tới. Vì vậy điều quan trọng là phải xác định được một số mục tiêu. Chúng ta phải tập trung vào một số hành tinh có những điều kiện hứa hẹn nhất cho cuộc sống đa dạng. Các nhà thiên văn học đã sử dụng các tiêu chí siêu phù hợp cho sự sống để loại bỏ 4.500 hành tinh đã biết. Môi trường không được coi là những dấu hiệu xác định có thể có sự sống hay không, mà bên cạnh đó cần có những điều kiện thiết yếu để cho sự sống có thể phát triển được. Nhóm nghiên cứu đã xem xét các hệ thống có sao loại G có tuổi thọ ngắn dưới 10 tỷ năm, tương tự như Mặt Trời của chúng ta, cũng như các hệ thống có sao lùn loại K. Các sao lùn K nhỏ hơn và mát hơn nhiều, có tuổi thọ từ 20 tỷ đến 70 tỷ năm. Điều này có nghĩa là các hành tinh quay quanh nó có thể đã tồn tại lâu đời hơn, tạo cơ hội cho sự sống sinh sôi nhiều như ở trên Trái Đất. Trái Đất hiện được ước tính là khoảng 4,5 tỷ năm tuổi. Tuy nhiên các nhà nghiên cứu cho rằng, một hành tinh mà có độ tuổi nằm trong khoảng 5 tỷ đến 8 tỷ năm thì có khả năng đảm bảo cho sự sống phát triển rất tốt. Một đặc điểm quan trọng khác được xác định là nước. Ở những hành tinh siêu phù hợp cho sự sống này, nước được phát hiện có nhiều hơn một chút so với Trái Đất. Nhiệt độ bề mặt cần phải lớn hơn Trái Đất khoảng 5 độ C cũng được coi là tốt hơn cho sự sống. Không có hành tinh nào trong số 24 hành tinh được xác định có thể đáp ứng tất cả các tiêu chí nêu trên. Tuy nhiên, có một hành tinh đáp ứng được 4 trong số các đặc điểm quan trọng đó. Do vậy, sự sống ở đó có thể sẽ thoải mái hơn so với ở Trái Đất chúng ta. Nhóm nghiên cứu cũng đã phát hiện các hành tinh này lớn hơn Trái Đất khoảng 10%, nghĩa là có nhiều khả năng là sẽ có nhiều đất ở hơn. Ngoài ra, những hành tinh này cũng có khối lượng lớn hơn, và phần khối lượng tăng thêm này chính là thứ mà các nhà nghiên cứu nghĩ rằng có thể thực sự biến các siêu trái đất trở thành những nơi hoàn hảo hơn cho sự sống. Do đó, nhiệt độ bên trong của nó có khả năng được giữ lại lâu hơn, đồng thời có lực hấp dẫn mạnh hơn để giữ bầu khí quyển trong một khoảng thời gian dài hơn. Lấy một ví dụ như siêu trái đất Kepler 20b có kích thước gần gấp đôi Trái Đất và nặng gấp 10 lần. Điều này làm cho trọng lực bề mặt của nó mạnh hơn gần 3 lần. Lực hấp dẫn mạnh hơn cũng có nghĩa là hành tinh có thể giữ lại nhiều phân tử không khí hơn để tạo thành một bầu khí quyển dày hơn. Bầu khí quyển dày có tác dụng rất tốt trong việc bảo vệ hành tinh chống lại bức xạ không gian có hại. Lực hấp dẫn mạnh cũng khiến núi và đồi sẽ xói mòn nhanh hơn và để lại một bề mặt tương đối bằng phẳng hơn so với Trái Đất. Nghe có vẻ không liên quan, nhưng các nhà khoa học cho rằng điều này thực sự có thể sinh ra hàng chục hòn đảo có độ cao vừa phải trên khắp hành tinh. Chính những hòn đảo kiểu như trên có thể là nơi hoàn hảo để sự sống hình thành và phát triển. Cũng giống như đa dạng sinh học trong các đại dương trên Trái Đất, bởi sự sống phong phú nhất ở các vùng nước nông gần bờ biển, một thế giới quần đảo như vậy có thể vô cùng thuận lợi cho sự sống. Chỉ có một vấn đề là việc rời khỏi các hành tinh này sẽ vô cùng khó khăn. Tốc độ để tàu vũ trụ có thể thoát khỏi Kepler 20b cao hơn gấp đôi so với trên Trái Đất. Có nghĩa là tên lửa sẽ phải giảm trọng lượng hoặc cần nhiều nhiên liệu hơn để đến đích.
Ví dụ, một sứ mệnh tương tự như cuộc đổ bộ lên mặt trăng của tàu Apollo sẽ cần gấp đôi lượng nhiên liệu hoặc chỉ mang theo một phần nhỏ trọng tải. Một ví dụ khác là tàu Falcon Heavy của SpaceX có thể phóng 50.000 kg trọng tải lên quỹ đạo trái đất. Nhưng nó chỉ có thể phóng lên quỹ đạo xung quanh một siêu trái đất như Kepler 20b, khoảng 40 kg, tương đương trọng lượng của một chú chó chăn cừu Đức. Giáo sư Dick Schulze-Marcus cho biết thêm, đôi khi rất khó để có thể truyền tải những tiêu chí của các hành tinh siêu phù hợp cho sự sống, vì chúng ta luôn nghĩ rằng chúng ta đang ở trên hành tinh tốt nhất rồi. Chúng ta có rất nhiều các hoàn cảnh và phương thức sinh tồn phong phú và đa dạng, nhiều phương thức sống có thể tồn tại được trong môi trường khắc nghiệt. Có thể thích nghi được với hoàn cảnh sinh sống là rất tốt, tuy nhiên điều đó không có nghĩa là mọi thứ chúng ta có đều là tốt nhất. Với những nghiên cứu sâu hơn, cùng với sự trợ giúp của các kính thiên văn không gian tiên tiến sắp ra mắt, như kính viễn vọng không gian James Webb, sẽ có thể phân tích bầu khí quyển của một số thế giới này và tìm kiếm các cấu trúc sinh học tiềm năng. Giáo sư Schulze-Marcus nói thêm rằng, với những thông tin sẽ có được từ những kính viễn vọng không gian tiên tiến trong tương lai, chúng ta phải tập trung vào một số hành tinh có những điều kiện hứa hẹn nhất cho sự sống phức tạp. Tuy nhiên, chúng ta phải cẩn thận để không gặp khó khăn khi tìm kiếm trái đất thứ hai, vì có thể có những hành tinh có thể phù hợp với sự sống hơn chúng ta. Vài năm tới sẽ là khoảng thời gian thú vị cho nghiên cứu ngoại hành tinh. Mỗi khám phá đưa chúng ta đến gần hơn với hy vọng tìm thấy bằng chứng đầu tiên về sự sống bên ngoài hệ mặt trời của chúng ta. Sự đa dạng của sự sống chỉ trên trái đất của chúng ta là điều đáng kinh ngạc. Nhưng nếu thực sự có những thế giới siêu sống được ở ngoài kia, thì những dạng sự sống có thể tồn tại, có thể chỉ bị giới hạn bởi trí tưởng tượng của chúng ta mà thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.